Xin chào tất cả các bạn. Các bạn đã bao giờ cãi nhau tay đôi với một đứa bạn mà rõ ràng là nó đã sai rành rành ra đấy rồi, nhưng mà nó vẫn cố cãi chày cãi cối và khiến cho chúng ta tức đến mức muốn tăng xông lên và tự hỏi rằng là sao trên đời này nó lại có một cái đứa não phẳng như thế nhỉ? Ôi, nhưng mà các bạn ơi, khoan nhá, bình tĩnh đã. Có bao giờ bạn lại nghĩ chính bạn cũng là cái đứa mà cãi chày cãi cối đấy trong mắt người khác hay không? Chào mừng các bạn đã đến với Giải mã tâm lý và hành vi. Và ngày hôm nay thì tôi sẽ cùng các bạn cùng nhau bóc trần một căn bệnh nan y mà tôi cam đoan là 99% nhân loại đều mắc phải. Cái bệnh mà khiến cho bạn thấy người yêu cũ vẫn tốt, thấy idol của mình luôn oan ức và thấy quyết định mua một cái áo xấu hoắc của mình vẫn là đúng đắn. Và điều quan trọng nhất là nằm ở phần cuối video này. Các bạn hãy xem hết nhé! Vâng, và hiệu ứng tâm lý mà chúng ta đang nói tới, nó có một cái tên khoa học nghe rất là kêu: thiên kiến xác nhận. Còn một cái tên dân dã khác đó là tao luôn đúng, cấm cãi. Vậy thì thiên kiến xác nhận là gì? Nghe thì sang mồm thế thôi, chứ hiểu đơn giản thì là như thế này. Bộ não của chúng ta thực ra thì nó rất là lười và chảnh. Nó chỉ thích nghe những cái gì mà nó muốn nghe, và nó chỉ tin vào những gì mà nó đã tin. Khi mà gặp một cái thông tin trái chiều thì não của bạn sẽ tự động bật một cái chế độ ninja, nghĩa là bịt tai, che mắt, lướt qua như một cơn gió. Và ngược lại thì chỉ cần một cái thông tin bé tí tẹo ủng hộ cái suy nghĩ của bạn thì não sẽ vỗ đùi cái đét. Đấy, thấy chưa? Tao thánh thật mà. Nói chung là phương châm sống của não đó là sự thật không quan trọng là tao thấy sướng. Tôi lấy một cái ví dụ điển hình nhất, đó là trong tình yêu. Khi mà bạn đang crush một cái ai đó, ôi thôi, người ta thở thôi ấy, thì bạn cũng thấy nó giống như là thơ của haiku ấy. Người ta ngáp thôi, bạn cũng thấy là nghệ thuật. Rồi khi mà con bạn thân nó ghé tai nó bảo: ê mày, thằng đó ấy, nó gia trưởng lắm. Nghe đồn ấy, nó còn bắt người yêu cũ ăn cơm phải chan canh trước khi mà gắp thịt cơ đấy. Lúc này thì cái thiên kiến xác nhận của chúng ta sẽ kích hoạt. Thay vì chúng ta tỉnh táo thì chúng ta sẽ bật một cái chế độ luật sư bảo chữa. Ôi, không phải như thế đâu, chắc là hôm đó anh ấy sợ bạn gái nghẹn thôi. Hoặc là gì? Ôi, anh ấy là người truyền thống, lo lắng cho sức khỏe người yêu thôi. Những cái lá cờ đỏ to đùng bay phấp phới trước mặt bạn, nhưng mà qua cái cặp kính thiên kiến ấy, bạn chỉ thấy đó là cái cờ lễ hội này, hay là cờ tình yêu. Để rồi sau này khi mà chia tay ấy, thì bạn mới ôm gối khóc. Ôi, biết thế ngày xưa. Thực ra thì chẳng có biết thế đâu, do não của bạn lừa bạn thôi. Một cái cấp độ tiếp theo nữa đó là cái văn hóa đu idol. Idol của bạn thì là nhất. Nào là đẹp trai, rồi hát hay, rồi là nhân cách vàng, nết na thủy mị. Rồi đùng một cái, khi mà có một cái tờ báo đăng tin idol dính phốt vì cái thái độ lồi lõm, thì người ta thường nhìn vào đó là gì? À, chắc là sao hạng A nên là chảnh. Nhưng mà đối với fan cuồng, những cái người mà đã bị dính cái thiên kiến như là tôi nói ở trên ấy, thì khi mà nhìn vào cho rằng là đấy là cái thuyết âm mưu, đấy là truyền thông bẩn thôi, idol của tôi bị hại, đó là ảnh cắt ghép, video dùng AI fake cả đấy. Lúc này thì não của bạn không đi tìm sự thật, mà não của bạn đi tìm sự bình yên cho tâm hồn. Bạn chỉ share những cái bài bênh vực và lốc sạch những ai mà dám hó hé nói xấu oppa. Chúng ta không bảo vệ idol, mà đây là chúng ta đang bảo vệ niềm tin mù quáng của chính mình mà thôi. Chưa hết đâu nhá, cái này mới là đau ví này. Ví dụ như là bạn đang thích một con iPhone mới, bạn muốn mua lắm rồi, nhưng mà lương tâm và cái ví tiền nó cắn rứt, nên là bạn lên mạng xem review cho nó khách quan. Nhưng thực tế là 10 bài chê, nào là nóng máy, pin yếu, giá cắt cổ. Nhưng mà não của bạn thì lại cho rằng ôi, cái bọn này làm gì biết dùng, chắc là toàn anti-fan. Nhưng mà hễ chỉ cần một bài khen thôi nhá, màu đẹp đấy, thì não của bạn lại cho rằng là ôi, chốt đơn, uy tín luôn. Bạn đang không đi tìm sự thật về cái điện thoại, mà bạn đang đi tìm sự đồng tình để mà hợp thức hóa cái việc tiêu tiền. Hay là mấy ông chơi coin chứng khoán cũng như thế thôi. Mua xong một mã nó giảm sấp mặt luôn, tin xấu thì đầy rẫy. Ôi, nhưng mà các ông chỉ chăm đọc tin tốt kiểu như là dự án sắp tung tính năng mới. Để làm gì? Để nó gồng lỗ cho nó yên tâm. Đây là một pha tự hủy do thiên kiến xác nhận cầm lái chứ đâu. Vậy thì tại sao tạo hóa lại ban cho chúng ta một cái tính năng bug này nhỉ? Thứ nhất ấy, là vì não chúng ta lười. Để mà thay đổi một cái suy nghĩ thì nó tốn vô cùng calo các bạn ạ. Chấp nhận mình sai nghĩa là chúng ta phải dọn dẹp lại toàn bộ cái hệ thống tư tưởng.
nghĩ thôi thì đã thấy mệt rồi. Thôi, giữ cái cũ cho nó khỏe. Thứ hai, đó là vì cái tôi to đùng. Khi mà thừa nhận tao sai rồi ấy, là một cái cảm giác mà rất là thốn. Nó làm tổn thương lòng tự trọng. Trong chúng ta thì chẳng ai muốn nhận mình là kẻ ngốc, đã tin vào tin giả hoặc là tin nhầm người. Nên là thôi, cứ đổ tại hoàn cảnh cho nó sang. Thứ ba, vì là nó gây nghiện. Cái cảm giác mà tao biết ngay mà. Khi mà thấy ai đó đồng quan điểm với mình ấy, thì nó phê y như là uống trà sữa full topping vậy đó. Não của chúng ta nghiện được cái cảm giác được vuốt ve mà. Vậy thì làm sao để bớt u mê? Đây, tôi có thuốc chữa cho các bạn ngay đây. Tuy là nó hơi đắng nhưng mà dã tật. Nhưng mà cũng không quá là khó đâu các bạn nhé. Hãy đăng ký kênh để chúng ta tiếp tục nào. Đây, thuốc chữa của các bạn đây. Bước 1 là bạn hãy tự tát vào má. Tất nhiên là theo nghĩa bóng thôi nhá. Bạn hãy tự hỏi, nếu như mình sai thì sao? Mỗi khi mà bạn quá chắc chắn về điều gì, ví dụ như là cái quan niệm ăn tỏi để chữa ung thư, hay là anh ấy yêu mình thật lòng ấy, thì bạn hãy thử dừng lại khoảng 3 giây. Thử tìm xem có cái bằng chứng nào mà chứng minh là bạn sai hay không. Bước thứ 2 nhá. Hãy kết bạn với những đứa mà hay cãi. Nghe thì hơi khó chịu đúng không? Nhưng mà các bạn đừng chỉ chơi với những cái đứa mà luôn luôn gật đầu với bạn. Hãy thử một cái góc nhìn của cái phe đối lập. Chẳng hạn như là fan của Apple thì luôn nghe của fan Samsung, hay là fan của MU thì thử nghe fan của Man City. Mục đích ở đây ấy, không phải là để cãi nhau, mà là để thấy một cái bức tranh toàn cảnh hơn. Tiếp theo nữa đó là đến bước số 3. Chúng ta hãy bình thường hóa cái việc quay xe. Người trưởng thành là người mà luôn dám nói. Hồi xưa tao nghĩ thế đấy, nhưng mà giờ ấy thì có thông tin mới nên là tao đã đổi ý rồi. Chúng ta đừng sợ quê, thà quê một tí mà đúng, còn hơn là gân cổ lên mà cãi. Khi mà sai thì chúng ta sẽ làm trò cười cho thiên hạ. Nếu mà nãy giờ xem video xong mà bạn thấy có một chút hình bóng của mình hay là đứa bạn thân trong đó ấy, thì chúc mừng bạn. Bạn đã bắt đầu giác ngộ và bớt bị não bộ xỏ mũi rồi đấy. Thiên kiến xác nhận là thứ mà ai cũng có, kể cả tôi đây, cái người mà đang kể cho các bạn nghe đây. Nhưng mà cái quan trọng ấy là chúng ta biết mình đang lú để mà tỉnh lại thôi. Và để chứng minh bạn là người có tư duy cởi mở, ham học hỏi, và tất nhiên là Gen Z của chúng ta thì ai cũng đẹp trai xinh gái cả rồi, các bạn hãy bấm like và bấm đăng ký kênh, bấm chuông để nhận những kiến thức hay ho nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong những video giải mã tâm lý tiếp theo. Bye bye!